Xin chào các bạn, mình tên là Ngọc Anh. Hiện tại mình đang sinh sống và làm việc ở Prince George, British Columbia, Canada. Mình là chủ cửa hàng Alira Beauty Bar. Cửa hàng của mình chuyên cung cấp dịch vụ chăm sóc sắc đẹp, điển hình như là nails. Mình tới Prince George năm 2013 để bắt đầu khóa học tiếng Anh tại trường College of New Caledonia. Một trong những lý do mà mình chọn trường CNC tại vì số học viên cho một lớp học thì vừa phải, nên giáo viên có thể dành thật nhiều thời gian để trao đổi bài học với mình hơn. Cái điều thứ hai mà mình biết là rất là nhiều bạn học sinh cũng như phụ huynh quan tâm đến đó là chi phí sinh hoạt và kinh phí của trường học. Thì hai cái điều đấy ở Prince George và đặc biệt ở CNC thì nó không quá đắt đỏ. Nếu bạn đang tìm kiếm một cơ hội học tập tốt ở Canada, mình tin CNC có thể giúp bạn làm được điều đó.